sáng trong biển bao liệt sĩ còn đây, như nhắn nhủ những
son đừng phai. Tháng tư về, mỗi người chúng ta đều rạo rực và có bao niềm vui mới. Hòa cùng khí thế của toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta sôi nổi kỷ niệm các ngày lễ lớn của dân tộc, những mốc son chói ngời mãi không thể phai trong ký ức của mỗi chúng ta. Cùng với bao thanh âm của ngày non sông thống nhất, như thôi thúc chúng ta quyết tâm giữ vững nền độc lập tự do của Tổ quốc, cùng nhau xây dựng đất nước đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ hằng mong đợi. Là một mảnh đất bình dị và thân thương, thôn bốn mãi là nơi để chúng ta yêu, ta quý, tình đất tình người luôn quấn quyện bên nhau và hôm nay mãi vẫn là như thế. Tháng tư này anh hẹn về thôn bốn, mảnh đất đã từng nuôi ta lớn, ta khôn. Câu hát trao nhau làm đẹp những tâm hồn, đã thấy hương xuân ngát thơm từ câu hát người thôn bốn. Và hôm nay còn gì vui hơn khi tiếng hát của người thôn bốn được cất cao từ trung tâm nhà văn hóa của thôn. Có sự hiện diện đông đảo của các quý vị đại biểu, quý vị khán giả biểu thị cho sự gắn kết từ tình yêu trong câu hát để xây dựng phong trào ngày càng lớn mạnh. Với tinh thần đó, được sự thống nhất của ban chủ nhiệm câu lạc bộ dân vũ, sự nhất trí của ban chỉ chi bộ thôn 4 cho phép chúng ta tổ chức đêm liên hoan văn nghệ chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024. Về dự và chung vui đêm liên hoan văn nghệ hôm nay, thay mặt ban tổ chức, tôi xin được giới thiệu qua các vị đại biểu. Một, đồng chí Nguyễn Cao Thế, đảng ủy viên, phó chỉ huy trưởng ban chỉ huy quân sự xã, phụ trách thôn 4, đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Hai, đồng chí Hà Đức Chính, chủ tịch hội cựu chiến binh xã, đề nghị chúng ta nổ một tràng pháo tay nhiệt liệt chào mừng. Đồng chí Hà Phi Long, bí thư đoàn xã, đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Đồng chí Nguyễn Văn Thuấn, bí thư chi bộ trưởng thôn 4, cùng ban chi ủy chi bộ 4, cùng các trưởng các ban ngành đoàn thể trong thôn đã có mặt, đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Về sự đêm liên hoan văn nghệ hôm nay còn có đông đảo quý vị khán giả cùng cán bộ và nhân dân thôn 4 đã có mặt, đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Và đặc biệt xin được giới thiệu những người đã mang tới cho chúng ta những hình ảnh và giai điệu hào hùng của quê hương đất nước, với sự tham gia của trên 30 nam nữ vũ công của câu lạc bộ dân vũ và các hạt nhân văn nghệ thôn 4 trong buổi tối hôm nay, đề nghị chúng ta nhiệt liệt đón chào. Vâng, và ngay bây giờ chúng tôi mời đồng chí Đào Vương Thùy, bí thư chi đoàn 4 nên tặng hoa chúc mừng, và xin mời bà Nguyễn Thị Mai lên nhận hoa. Vâng, xin mời đồng chí Đào Vương Thùy, bí thư chi đoàn thôn 4 lên tặng hoa, và xin mời bà Nguyễn Thị Mai lên nhận hoa. Hòa cùng niềm vui trong buổi tối hôm nay, chào mừng ngày non sông thống nhất, cháu Thảo Nguyên lại say sưa trong điệu nhảy qua âm hưởng và giai điệu của bài hát Dòng máu Lạc Hồng, gợi nhớ lòng ta một thời cha ông đi mở cõi, bảo vệ giang sơn gớm vóc nước nhà. Chúng ta cùng chào đón cháu Thảo Nguyên. Oh,
Xuân năm 1975 là biểu tượng của mùa xuân đẹp nhất. Cả nước ta đã sạch bóng quân thù, là bến bờ vui của tình yêu và hạnh phúc. Xa 30 năm nay mới gặp nhau, vui sao nước mắt lại trào. Giọng hát Thanh Trúc sẽ đưa ta về với ngày vui ấy qua bài hát Mùa xuân trên thành phố Hồ Chí Minh, sáng tác của nhạc sĩ Xuân Hồng. Trên quê ta khắp đất trời biển rộng bao la,
xuân này về trên quê ta, khắp đất trời biển rộng bao la. Cây xanh tươi ra lá trổ hoa, chào mùa xuân về với mọi nhà. Thành phố Hồ Chí Minh quê ta đã biết nên thiên anh hùng ca, thiên anh ca ngàn năm sáng trôi. Chào đón giọng hát của Đức Minh Thanh Hiền trong bài hát Đất nước tình yêu của Lệ Giang. Thank you.
Xin hỏi đường nào
Trường Sơn Tây. Đó cũng là những lời trong bài hát Trường Sơn Đông, Trường Sơn Tây ngay sau đây do Trương Quyền và Thu Kim thể hiện. Quên là lời bình yên con đêm đêm vẫn còn đó những chiến công và sự hy sinh bất tử của biết bao nhiêu người con đất Việt vì sự trường tồn của dân tộc Việt Nam. Nối tiếp chương trình, giọng hát của Thanh Hoa sẽ đến với chúng ta trong bài hát Bài ca không quên. Thank you.
là nơi đất nước tôi chẳng bình yên. Có một bài ca không bao giờ quên, là lời mẹ ru con đêm đêm. Oh,
Tiếp theo chúng ta cùng đến với giọng hát đã góp phần không nhỏ vào phong trào ca hát của người thôn 4. Xin được chào đón giọng hát của Hồ Quốc Thiệu với ca khúc Đường Chúng Ta Đi, sáng tác của Huy Du. Qua phố qua làng ngọn đèn sáng thuộc lòng
tháng. Những đỉnh núi vẫn mây mờ xa tắm, ta sẽ đến nơi đâu còn rằng ta chưa về khi tổ quốc chưa yên. Việt Nam, Việt Nam, ôi tổ quốc. Ngay sau đây, qua giọng hát của Tuấn Phong và Thanh Loan, chúng ta đến với một địa danh của vùng cao Tây Bắc, Sapa, lời gặp gỡ đất trời, một sáng tác của nhạc sĩ Phùng Chiến. Bồng bềnh mây trắng thấp thoáng nô nhô rừng cây, long lanh trong xanh dòng suối dập dìu sắc màu chợ phiên. Chàng trai xuống chợ hẹn gặp ai mà sao vui thế, tiếng đàn môi em nói điều gì cho ta ngồi bên nhau đêm nay. Xa ta chiều nghiêng huyền thoại, mặt trời mọc lên từ má em, phố nhỏ hiện lên từ trong mây. Mùa hoa trái và mùa con trai hát gọi con gái đắm say phiên chợ, ai về cùng xuống chợ hẹn gặp ai mà sao vui thế, tiếng đàn môi em nói điều gì cho ta ngồi bên nhau đêm nay. Xa ta chiều nghiêng huyền thoại, mặt trời mọc lên từ má em, phố nhỏ hiện lên từ trong mây. Con trai hát gọi con gái đắm say phiên chợ.
mãi về cùng em. Vang tiếng hẹn chàng trai xuống chờ, hẹn gặp ai mà sao vui thế. Tiếng đàn môi em nói điều gì cho ta ngồi bên nhau đêm nay xa ta. Chiều nghiêng huyền thoại, mặt trời mọc lên từ má em, phố nhỏ hiện lên từ trong mây. Hỡi xa ba, nơi gặp gỡ đất trời, bốn mùa hoa cháy và mùa con trai hát gọi con gái vẫn vương bao người. Ai về cùng xa ba? Đón nhận một bài hát rất hay về Bác trong ca khúc Lời ca dâng Bác, sáng tác Trọng Loan, do Tốc Múa thể hiện. Thank you.
hôm nay đều là dấu ấn lịch sử của dân tộc trong cuộc đấu tranh chống giặc ngoại xâm và xây dựng quê hương với nhiều thể loại khác nhau. Tiếp theo chương trình, Thúy Hạnh hát tiếp bài Đất nước, sáng tác của Phạm Minh Tuấn. Chúng ta cùng đón nghe. Tiếng sao đêm lạnh rằng dịu tiếng mẹ ru con.
hướng về Tổ quốc và làm tất cả những gì để bảo vệ Tổ quốc thân yêu. Hình ảnh quê hương với tình yêu nửa đôi càng thêm gần. Giọng hát trẻ của Thanh Hằng đến với chúng ta qua ca khúc Cô gái Sài Gòn đi tải đạn. Dài đất nước đến với mọi miền của Tổ quốc thân yêu. Sau đây chúng ta cùng đến với bài hát Võ Văn Di có tựa đề Bài ca thống nhất do Thu Kim thể hiện. Biển
những con tàu ra bắc vào nam biển chơi quê tôi rộn vang tiếng lạc lõng quân cùng bao con đi ra lời.
toàn thể bà con nhân dân, chúng ta hòa chung tiếng hát trong bài ca Như Cô Bác Trong Ngày Vui Đại Thắng, sáng tác của Phạm Tuyên. Trường xuân vinh quang, tụ dung đoàn ta xung phong đi xuyên.